Via this course, the course participants will conduct a review of knowledge and skills to ensure the maintenance of competencies, so that they will be able to carry out relevant tasks assigned to them during normal operations, and actively contribute to a safe operation. Effective communication, coordination, and cooperation will be obtained when the interaction among crew is characterized as a high sense of mutual assistance, a low level of discord, and good timing, communication, and feedback. All crew members must cooperate and provide feedback between each other in order to coordinate their efforts, make the correct decisions, and to resolve any problems that may arise. The following table sets out the procedures by which the flight crew communicates cabin safety requirements to the cabin crew, and the procedures for cabin crew to inform the flight crew that cabin safety requirements have been met. These communication procedures will be used throughout standard operating procedure. Đây là những cái tình huống phát sinh trên chuyến bay, là quy trình để thực hiện chuyến bay đó, gồm các cái tàu như là 787, 321 và A350. Thì những cái lệnh phát ra hiện từ ở trong cockpit là gì, và tiếp viên trưởng chúng ta sẽ phải làm gì để xuất hiện đây. Cockpit sẽ phải làm gì? Select the seatbelt sign off ở 10,000 feet hoặc 5,000 feet đối với ATR72. Nếu mà không thể chọn nút seatbelt sign off do là turbulent thì captain sẽ thông báo với cả tiếp viên trưởng bằng interphone, và liệu rằng cabin crew có thể là chúng ta sẽ còn ngồi yên tại chỗ không, hay là vẫn tiếp tục phục vụ bình thường với đèn seatbelt sign on, đó là trong trường hợp turbulent đấy. Còn là descent, trong quá trình là descent có nghĩa là hạ cánh ấy, thì sẽ có một thông báo ở độ khoảng 20.000 feet thì hoặc là ở trên đỉnh trong cái lúc mà chúng ta hạ cánh ấy, nếu mà dưới 20.000 feet thì captain sẽ nói là cabin crew prepare for landing, thì lúc này selected seatbelt sign on và selected on sớm hơn, có thể là do là nếu mà không được chọn on thì on sớm hơn do turbulent, có thể là do turbulent mà chúng ta sẽ không được bật on sớm hơn. Cái này thì phụ thuộc thôi. Thì final approach, khi mà đáp xuống rồi thì cơ trưởng mới đọc là cabin crew be seated for landing. Lúc này thì chief purser ở đèn 320 có cái nút cabin ready thì bấm vào nút cabin ready đó, còn ở 787 thì bấm vào nút 6 star purser trên cái tai nghe, trên cái headset ấy. Sau khi mà đã vào bãi đỗ on thì thông báo cabin crew disarm all slide and cross check đó, và lúc này thì engine chúng ta sẽ được khóa, unlock flight duct door, engine tắt và chúng ta sẽ làm mở cái cửa ra được. Icing condition may appear when the OAT, outside air temperature, on the ground is 8 degrees Celsius or below, and there is visible moisture present in the air. Icing condition trong trường hợp mà cái điều kiện là chúng ta có đóng băng ấy, thì có thể xuất hiện khi mà OAT ở bên
Rồi những cái thông tin chung. Thì cabin tiếp viên thì phải nhận được cái alo ạ. Em gửi đầy đủ mà, cả cái túi đấy tất cả luôn, không không thiếu cái gì cả. Em gửi đầy đủ mà nhé, chị có đến lấy thì bảo em, cái đấy em có em gửi chứ giữ làm gì đâu. Dạ. Vâng. Không, chị cứ xuống cửa tầng tòa 8 tầng, tòa 9 tầng CD1 này, em để đấy xong là chị chạy vào thì lấy cho em. Và em để đấy, để trong sảnh ấy, thì chị cứ vào đấy lấy. Chị đến thì chị bảo em. Và chị đến thì gọi em nhé. Vâng. Thì cái trường hợp là icing condition này có thể xuất hiện khi mà nhiệt độ bên ngoài ở trên mặt đất là 8 độ C hoặc là dưới đấy nữa. All cabin crew have a high sense of responsibilities for monitoring the upper wing surfaces when the weather is raining, snowing, sleeting, or icing. Purser shall keep cockpit crew updated about any wing contamination or deterioration, either personally observed or observed by passengers, and in this case, an inspection of surfaces must be conducted prior to takeoff. Thì nhiệm vụ cabin crew là phải nhận được khi thấy trời mưa tuyết và thời tiết xấu, và purser sẽ giữ liên lạc với cả người chỉ huy. Lúc này When de-icing. surfaces of wings or aircraft are covered with ice, de-icing problem must be thought, and de-icing, anti-icing fluids must be accepted. The ambient weather conditions and what to be removed from aircraft must be considered, when determining which de-icing fluid to be used. The need for de-icing, anti-icing is usually determined by a trained and qualified ground staff or cockpit crew. The commander shall inform the purser of the location and duration of de-icing, anti-icing. Cái de-icing này và anti-icing này, de-icing mất phải được sự chấp nhận, chấp thuận, và cái loại de-icing fluid để được sử dụng nên được xem xét một cách cẩn thận để chúng ta phân biệt được cái loại này. Covered with ice. Bên surface wing, cánh của máy bay này, với đá này, thì de-icing chúng ta nên de-icing. Anti-icing fluid mất bị được chấp nhận. Trong cái trường hợp điều kiện thời tiết xấu và chúng ta muốn di chuyển máy bay thì chúng ta phải xem xét để xác định được là chúng ta, cái mà chúng ta đã làm cho cái những chất lỏng ở trên máy bay này, cái đá này bay đi sạch sẽ, chưa? Đó. Purser will conduct a cabin crew pre-flight briefing which includes some questions, to examine knowledge of each cabin crew member on that flight. The following items should be checked. Serviceability of emergency equipment. Operation of emergency equipment. Door operation and slide raft deployment. Evacuation plan. First aid knowledge. Security knowledge. Dangerous goods regulations. Click the icon to watch the movie of pre-flight briefing. Thì trước khi chuyến bay thì chúng ta sẽ briefing cái tổ bay với nhau về những kiến thức về an toàn như security này, first aid này, dangerous goods, và mỗi tiếp viên sẽ có trách nhiệm là
sẽ được kiểm tra một cách cẩn thận trước mỗi chuyến bay. Đó, thì ở đây chúng ta sẽ xem qua một cái đoạn video này. Xin chào tất cả các bạn. Rất vui là ngày hôm nay chúng ta cùng nhau thực hiện chặng bay Sài Gòn Narita VN00 và dự định cất cánh tại Tân Sơn Nhất sẽ là 13 giờ và dự định hạ cánh tại sân bay Narita sẽ là 20 giờ giờ địa phương bằng tàu 321349. Tiếp viên trưởng sẽ tiến hành họp chỉ đạo trước chuyến bay với tổ tiếp viên, bao gồm cả phần đặt câu hỏi kiểm tra kiến thức cho từng tiếp viên trong tổ. Nội dung kiến thức cụ thể là vị trí các thiết bị an toàn, kiểm tra các thiết bị an toàn trước chuyến bay, sử dụng các thiết bị an toàn, đóng mở cửa thoát hiểm, cách làm phòng thuyền phao và tách rời thuyền phao, các quy trình thoát hiểm, sơ cứu, các phương pháp hà hơi thổi ngạt, hồi sức tim phổi, kế hoạch hành động khẩn cấp và các bệnh thông thường trong chuyến bay. Hàng nguy hiểm. Tiếp viên trưởng có quyền yêu cầu điều độ đoạt tiếp viên cắt lịch bay của bất cứ tiếp viên nào không có đủ kiến thức để trả lời các câu hỏi được nêu ra. Và bây giờ tôi sẽ đưa ra 3 câu hỏi an toàn khai thác để chúng ta cùng thảo luận. Câu đầu tiên, pre-flight check how long fire extinguisher. Câu thứ hai, evacuation plan. Và câu thứ ba, trong những tình huống nào thì chúng ta sẽ ngừng, không tiếp tục làm CPR cho hành khách. Và bây giờ xin mời các bạn. Em xin trả lời câu đầu tiên, đó là pre-flight check của bình hai lông. Thì trước tiên mình sẽ phải lấy bình hai lông ra khỏi giá đỡ. Sau đó là check pressure gas in green plan. Và sau đó là seal intake. Cuối cùng là mình sẽ cất lại vị trí. Cảm ơn Bích. Chúng ta sẽ tiếp tục vào câu thứ hai. Evacuation plan. Dạ thưa chị, evacuation plan gồm có 6 bước. Bước thứ nhất là give initial command. Bước thứ hai là open usable assets. Bước thứ ba là guard unusable assets. Bước thứ tư là evacuate passenger. Bước thứ năm là check area and exit order. Bước thứ 6 là collect equipment and evacuate. Cảm ơn bạn Huy. Và câu hỏi cuối cùng. Trong những tình huống nào chúng ta sẽ ngưng, không làm CPR cho hành khách nữa? Mời bạn Trí. Dạ thưa chị, có 5 tình huống chúng ta sẽ ngưng CPR cho khách. Đầu tiên là khách có dấu hiệu thở bình thường. Thứ hai là khi chúng ta đã quá kiệt sức. Thứ ba là khi có một nhân viên đã được huấn luyện về CPR hỗ trợ. Thứ tư là khi trong trường hợp không an toàn, bao gồm là khi máy bay hạ cánh hoặc là có cháy có khói trong khoang khách, và cuối cùng là bác sĩ tuyên bố là khách đã chết ạ. Cảm ơn bạn Trí. Đó là nội dung của cuộc briefing của chúng ta. Thì có những câu hỏi đó thì có thể chúng ta sẽ sử dụng và yêu cầu để hỏi tiếp viên trong chuyến bay. Aircraft safety equipment and cabin system shall be inspected by cabin crew. If any safety equipment or cabin system is out of order, substandard, or missing after inspecting, purser must inform immediately to commander, technical staff, and VNA's representative for handling. When safety equipment check finished, cabin crew will report to an assigned cabin crew member who will in turn report to purser via PA system. On A320 or A321, CA4 speaking, safety equipment check completed. On A350 or B787, CA8 speaking, safety equipment check completed. Click the icon to watch the movie of safety equipment check. Đây là quy trình chúng ta sẽ kiểm tra safety equipment check trên máy bay. Chúng ta sẽ theo dõi nhé. Cabin crew, safety equipment check. Tiếp viên kiểm tra các thiết bị an toàn. Trước mỗi chuyến bay, thông thường là chặng bay đầu tiên. Khi thay đổi tổ tiếp viên. Khi tổ tiếp viên có thời gian nghỉ giữa các chặng. Tiếp viên phải kiểm tra đầy đủ các thiết bị an toàn của từng loại máy bay, theo sơ đồ các thiết bị an toàn, cụ thể. Các bình chữa cháy, mặt nạ chống khói, bình oxy, cầu trượt, hộp sơ cứu, bảng hướng dẫn an toàn, áo phao. Leader, safety equipment check completed. Leader, safety equipment check completed.
Leader speaking, safety equipment check completed. Đó là cái cách mà chúng ta kiểm tra nhé. On hearing the purser's announcement, cabin crew, cabin system check, normally after safety equipment check finished, cabin crew proceed to their stations and are ready for cabin system check. Cabin systems must be checked. Interphone system. Emergency lighting system. Passenger call system. Lavatory system. Water or waste system. Khi mà chúng ta thực hiện cabin system check ở trong CCOM 3.5 thì cabin system check chúng ta phải kiểm tra thứ nhất là interphone system, emergency lighting system check, passenger call system, lavatory system and water waste system. Đó là những cái mà chúng ta sẽ kiểm tra. Cabin crew will carry out cabin interphone system check as described in this table. Ở đây đó là gì ạ? Interphone system check ở đầu 321 thì chúng ta nhấn nút interphone O button headset đúng không ạ? Đối với tàu A350 press conference button on handset đúng không ạ? 757 thì chúng ta bấm nút 54 để chúng ta gọi tới tất cả các tiếp viên. Khi chúng ta nghe thấy thì chúng ta sẽ nhấc headset lên để chúng ta trả lời, kiểm tra đúng không ạ? Đó, đây là những cái phát biểu mà chúng ta sẽ sử dụng. Purser sẽ nói interphone system check. Upon completion of the cabin system check, cabin crew will report to an assigned cabin crew member who will in turn report to purser via PA system. On Airbus 320 or Airbus 321, CA4 speaking, safety equipment check completed. On Airbus 350 or Boeing 787, CA8 speaking, safety equipment check completed. The purser will then report to commander. Captain, safety equipment, and cabin system check completed. Click the icon to watch the movie of cabin system check. Cabin crew, cabin system check. Emergency lighting system check. Kiểm tra hoạt động của hệ thống đèn thoát hiểm trong tất cả các khu vực, bao gồm đèn thoát hiểm, biển báo thoát hiểm, đèn trần và hệ thống đèn trên lối đi dẫn đến cửa thoát hiểm. Nếu có bất kỳ sự cố nào về hệ thống đèn thoát hiểm, tiếp viên phải báo cáo ngay cho tiếp viên trưởng thông qua hệ thống phát thanh. Kiểm tra ngẫu nhiên các nút gọi tiếp viên ở từng khu vực trong khoang khách để đảm bảo hệ thống này hoạt động tốt. Kiểm tra các hệ thống phòng vệ sinh, bình chữa cháy tự động, máy phát hiện khói trong phòng vệ sinh, nút gọi tiếp viên trong phòng vệ sinh. Leader, cabin system check completed. Leader, cabin system check completed. Leader speaking, cabin system. Trưởng ký. Safety equipment and cabin system check completed. Before passengers proceed between aircraft and terminal building, cabin crew must ensure that passageway to used, ramp, bridge, stairs, etc. Trước khi mà hành khách lên tàu thì chúng ta tiếp viên phải đảm bảo cho việc là chắc chắn rằng passenger được sử dụng cái cầu trượt này, hoặc cầu lên phải đảm bảo một cách an toàn đấy, đại loại như vậy. Cares must be taken when bridges used for embarkation and disembarkation such as no gaps between bridge and aircraft, no obstructions, items, or debris on bridge, no ice or snow on bridge,
All doors providing access to airside are closed. Chóng hơn nữa. Bridge canopy is fully extended. When aircraft is on the ramp and passengers have to walk through the ramp to access terminal building, cabin crew must make a PA announcement. To warn passengers of hazardous conditions in the ramp. To advise passengers not to smoke during disembarkation. To minimize the risk when stairs are used, cabin crew must ensure that there is no gap between the stairs and the aircraft door sill. Verify that there is no ice or snow on the treads. Walk ahead of special attention passengers, elderly, adult carrying an infant, etc., during deplaning. Walk behind of those passengers during boarding. Prior to passenger embarkation, purser must request commander's approval by asking, "Captain, the cabin is ready. May I board the passengers now?" If commander approves, purser may start boarding passengers. During passenger embarkation, cabin crew must check the boarding passes of at least 50% of passengers. Click the icon to watch the movie. Security check completed. The cabin is ready. May I board the passenger now? Yes, you may. Khi hành khách lên máy bay, tiếp viên phải kiểm tra thẻ lên máy bay của khách để đảm bảo rằng hành khách đang lên đúng chuyến bay và có chỗ ngồi thích hợp. Hành khách có thẻ lên máy bay không chính xác phải được chuyển tới nhân viên mặt đất. Tiếp viên phải đảm bảo hành lý xách tay của hành khách không quá trọng lượng cho phép và hành khách không hút thuốc khi lên máy bay. Nếu hành lý xách tay vượt quá tiêu chuẩn cho phép, tiếp viên phải yêu cầu nhân viên đại diện của VNA hoặc bộ phận mặt đất liên quan kiểm tra và dỡ hành lý theo các quy định và thủ tục đang được áp dụng của VNA. Các tiếp viên phải nỗ lực giúp đỡ hành khách trong việc thu xếp các hành lý cá nhân và ngồi đúng chỗ để chuyến bay được khởi hành đúng giờ. Các tiếp viên có thể không cho lên máy bay hoặc không phục vụ các hành khách có những biểu hiện của người say hoặc đang chịu ảnh hưởng của ma túy, trừ những bệnh nhân đang được chăm sóc đặc biệt. Khi tất cả hành khách lên tàu, tiếp viên tiến hành kiểm tra tất cả các phòng vệ sinh xem có hành khách nào không có thẻ lên máy bay hay không. Trước chuyến bay, tổ tiếp viên phải chịu trách nhiệm việc phổ biến những quy định dành cho hành khách ngồi tại cửa thoát hiểm ngay khi hành khách vừa ngồi xuống ghế. Xin chào các anh chị. Các anh chị đang ngồi ở vị trí cửa thoát hiểm khẩn cấp. Cửa này chỉ mở trong trường hợp thoát hiểm khẩn cấp. Các anh chị không được tự ý mở cửa khi không có sự thông báo của tiếp viên và ngăn chặn các hành khách khác mở cửa. Các anh chị vui lòng tham khảo bản hướng dẫn an toàn bay đặt ở túi ghế phía trước. Xin cảm ơn ạ. Good afternoon, ma'am. May I have your attention for a moment? This is emergency access and used for emergency evacuation only. Without cabin crew requirement, please do not open it and prevent the other passenger open it. And please now study the instruction in the safety card in the seat pocket for more information. Thank you. The following passengers should not be seated in exit seats. They lack of sufficient mobility, strength, or dexterity in both arms, hands and legs. They are less than 15 years of age. They are unable to read, to hear, or to understand instructions related to emergency evacuation. They are short-sighted or long-sighted. They are unable to communicate or unwilling to coordinate. They are traveling with children. They do not wish to perform emergency exit functions. Carry-on baggage must be stowed in overhead locker, under passenger seats and not be placed behind or in front of passengers' legs at any fixed bulkhead, during takeoff, or landing. Emergency exits and aisles must be kept clear when aircraft moves. Entry doors are closed only when all carry-on baggage are well stowed. As baggage in overhead locker can move during flight, care should be taken when overhead locker is opened. There are limitations on hand baggage carried by passengers. To business passenger, each allows to bring 2 pieces and 1 accessory with the total weight not exceeding 18 kilograms.
to economy passenger, 1 piece and 1 accessory with the total weight not exceeding 12 kilograms. Each carry-on baggage must be under this dimension, 56 centimeters by 36 centimeters by 23 centimeters, with the weight not exceeding 10 kilograms. Limitation on liquid to be carried in carry-on baggage. For international flight, each passenger allows to bring not more than 1,000 milliliters of liquid contained in bottles, containers provided that each bottle or each container is not greater than 100 milliliters. Vietnam Airlines Regulation on Portable Electronic Devices, PED, use on board comply with ICAO Circular 340, Guidelines for Expanded Use of Portable Electronic Devices. There are 4 groups of PED. 1. PED permitted at all times. 2. PED permitted above 10,000 feet. 3. PED prohibited at all times. 4. Restricted Transmitting Portable Electronic Devices, TPED. Refer to CCOM 2.20 for list of PED and PED on board using instruction. PED related procedures. Có các loại PED, là Portable Electronic Device. PED được sử dụng mọi lúc, tất cả các chuyến bay đấy. PED được cho phép được sử dụng trên 10.000 feet. PED được cấm sử dụng mọi lúc và mọi nơi này. Và thứ nhất đó là Restricted Transmitting Portable Electronic Device, TPED. PD on board using instructional PD-related procedure. Seat belts must be used by passengers and crew in the following cases. During taxiing except when cabin crew perform safety-related duties. During takeoff, approach and landing phases. When the aircraft flies at an altitude of less than 1,000 feet above terrain. In turbulent conditions, abnormal or emergency cases or when required. As long as the seat belt signs are illuminated, cabin crew should make frequent checks that passenger seat belts remain fastened. When cabin is ready for departure, purser requests cockpit crew to close door by saying captain, number, passengers on board. Cabin ready. May I close the door? At airports in Vietnam, cabin door shall be closed from outside by ground staff trained and approved by VNA. Before closing the door, cabin crew have to stand clear out of the door handle. At airports outside Vietnam, cabin door shall be closed by cabin crew from inside. Once closed, the door must not be reopened without commander's approval. Click the icon to watch the movie. Captain, 160 passenger on board. Flight document on board. May I close the door? Yes, we may. Have a nice flight. Thank you. Arm slide. Only assigned cabin crew shall arm slides of their exits, and cross-check opposite slides in armed mode. After cross-checking, the thumbs up sign must be shown and the word check must be said. Cabin crew member will report to purser via the interphone system. On A320 or A321, CA4 speaking, slides, door number, armed and cross-checked. On A350 or B787, CA8 or CA5 or CA3 speaking, slides, door number, armed and cross-checked. Click the icon to watch the movie. Cabin crew arm offline project. Ngay khi tất cả cửa máy bay được đóng và máy bay sẵn sàng lùi xa nhà ga hoặc khi động cơ khởi động, một thành viên của tổ lái sẽ đọc phát thanh. Tiếp viên trưởng chịu trách nhiệm chính về việc kiểm tra tất cả các cầu trượt thoát hiểm được đưa vào chế độ sẵn sàng hoạt động, arm slide.
Leader speaking slide for arming cross-check. Appropriate briefings or equipment demonstration must be performed to all passengers for various stages of a flight. A verbal briefing of safety issues must be performed. The safety instruction cards must be provided at seats. Passengers must follow all current requirements and restrictions. When conducting over-water operations, commander must ensure that all passengers have been orally briefed life preservers, their locations as well as their operations such as life vest, life rafts, and other flotation devices. When video system is not available, a manual safety briefing will be performed. Click the icon to watch video. Trước khi cất cánh, các tiếp viên phải thực hiện việc biểu diễn cách sử dụng các trang thiết bị an toàn cho hành khách. Cabin crew, take your position for safety demonstration. Thưa quý khách vui lòng dành thời gian theo dõi cách sử dụng các thiết bị an toàn trên máy bay. Ladies and gentlemen, may we have your attention for a few minutes to watch the safety demonstration. Dây an toàn. Dây an toàn của quý khách được cài như sau. Siết chặt bằng cách kéo một đầu dây và mở bằng cách nhấc đầu khóa. Your seatbelt is fastened like this. It is tightened by pulling the strap and unfastened by lifting the buckle. Cửa thoát hiểm. Trong khoang hành khách có 8 cửa thoát hiểm. 2 cửa phía trước, 4 cửa ở giữa và 2 cửa phía sau. Mong quý khách bớt chút thời gian để xác định cửa thoát hiểm gần nhất. Xin lưu ý, cửa thoát hiểm gần nhất có thể ở phía sau vị trí ngồi của quý khách. Emergency access. In the cabin, there are 8 exits. 2 at the front, 4 at the middle, and 2 at the rear. Please take a few moments to locate your nearest exit. In some cases, your nearest exit may be behind you. Đèn thoát hiểm. Trong trường hợp khẩn cấp, hệ thống đèn thoát hiểm sẽ bật sáng để dẫn quý khách đến cửa thoát hiểm. Emergency lights. If we need to evacuate the aircraft, emergency lighting will help you to find your way to the exit. Mặt nạ dưỡng khí. Trường hợp áp suất trong khoang hành khách bị giảm, mặt nạ dưỡng khí sẽ tự động rơi xuống từ trần phía trên ghế ngồi của quý khách và trong buồng vệ sinh. Để có dưỡng khí, quý khách kéo mạnh mặt nạ gần nhất, đặt mặt nạ lên mũi và miệng, choàng dây qua đầu, siết chặt rồi thở bình thường. Quý khách có em bé đi cùng, hãy kéo mặt nạ cho mình trước, rồi giúp bé sau. Oxygen mask. In case of decompression, oxygen mask will be automatically released from the passenger service unit above your seat and from the ceiling in lavatories. Pull the nearest mask from the downwards to start the oxygen flow. Place it over your nose and mouth. Adjust the elastic band over your head. Tighten like this, then breathe normally. If you are traveling with a child, put the mask first on yourself, then on the child. Áo phao. Áo phao được đặt phía dưới ghế ngồi của quý khách hoặc ngăn chứa bên cạnh ghế. Quý khách mặc áo bằng cách choàng qua đầu và thắt chặt dây qua eo. Quý khách không làm phồng áo phao khi ở trong máy bay. Ngay tại cửa thoát hiểm, quý khách làm phồng áo bằng cách giật mạnh thẻ đỏ hoặc thổi vào hai miệng van. Để lôi cuốn sự chú ý, có một còi và một đèn trên áo phao. Quý khách không lấy áo phao ra khỏi vị trí khi không có yêu cầu của tiếp viên. Life vest. A life vest is located in a pouch underneath or between the seats. Put the vest over your head and secure the tabs firmly around your waist. Do not inflate the life vest while inside the aircraft. As you leave the aircraft, inflate your life vest by pulling the red tag. If necessary, blow into these mouthpieces to top up the air. A light will come on automatically on contact with water.
and there's a whistle for attracting attention. Unless instructed by our cabin crew, passengers are requested not to remove the life vest from its location. Bản hướng dẫn an toàn. Quý khách vui lòng dành thời gian để đọc bản hướng dẫn an toàn trong túi ghế phía trước. Safety card. Now please take a look at the safety card in the seat pocket in front of you. Xin cảm ơn sự lưu ý của quý khách. Thank you for your attention. Preparing for takeoff and landing, Chief Purser shall announce via PA. Cabin crew, check cabin and galleys for takeoff or landing. Cabin crew will check the cabin, passengers, galleys, and lavatories. Upon completion, cabin crew shall report to an assigned cabin crew member, who will in turn report to purser via interphone. On A320 or A321, CA4 speaking, slides, door number, armed and cross-checked. On A350 or B787, CA8 or CA5 or CA3 speaking, slides, door number, armed and cross-checked. Click the icon to watch the movie. Cabin crew check cabin galley for takeoff. Tiếp viên sẽ tiến hành kiểm tra an toàn khoang khách và hành khách càng nhanh càng tốt những vấn đề sau. Tất cả các hành khách phải ngồi ở ghế với dây an toàn được cài chặt, lưng ghế ở vị trí thẳng đứng, bàn ăn và chỗ tựa chân được cài chặt. Trẻ sơ sinh phải được ngồi tại vị trí có mặt nạ dưỡng khí. Trẻ sơ sinh phải được ôm trong vòng tay người lớn, bên ngoài dây an toàn của người lớn. Khi cung cấp dây an toàn cho trẻ sơ sinh, tiếp viên phải hướng dẫn cách sử dụng. Nếu cần thiết, tiếp viên có thể cài dây an toàn cho bé. Các nôi trẻ em sẽ được lắp ngay sau khi cất cánh, nhưng phải thu về trước khi hạ cánh. Tất cả hành lý xách tay phải được để trong các ngăn đựng hành lý phía trên hoặc dưới ghế ngồi phía trước. Tất cả các ngăn đựng hành lý phải được đóng và cài chặt. Tất cả các lối thoát, kể cả lối thoát hiểm, không có vật cản. Kéo các tấm màn che giữa khoang khách và buộc chặt vào vị trí mở. Không sử dụng nhà vệ sinh. Các cửa nhà vệ sinh phải được đóng và cài chặt. Đối với cất cánh và hạ cánh vào ban đêm, giảm ánh sáng đèn trong khoang khách đến vị trí thấp nhất. Kiểm tra an toàn trong bếp như sau. Tất cả các xe đẩy được để đúng vị trí với phanh đã được cài và các chốt giữ xe ở vị trí khóa. Tất cả các thiết bị nhà bếp và thiết bị phục vụ phải được xếp ở vị trí thích hợp. Tất cả tủ, máy pha cà phê và các thiết bị khác phải được cài chốt ở vị trí khóa. Leader speaking, ready for takeoff. Before and during takeoff and landing, cabin crew should make a mental revision of emergency drills. The purpose of the silent review checklist is to allow the cabin crew members to get mentally ready, within a very short time to act efficiently, under unpredictable circumstances. Click. Mục đích của cái silent review checklist là cho phép tiếp viên có thể nhận biết được những cái gì đó sẵn sàng để trong một thời gian ngắn chúng ta có những cái hành động hiệu quả để dưới những cái tình huống mà chúng ta không ngờ tới thì chúng ta sẽ the icon to watch the movie. Sẽ phải review lại cái silent checklist này. Trước khi cất cánh lên chúng ta sẽ review cái silent checklist. Đây là tín hiệu cuối cùng cảnh báo tất cả các tiếp viên phải ngồi ở vị trí được phân công, cài chặt dây an toàn và dây đeo vai. Trước và trong quá trình cất cánh và hạ cánh, tiếp viên nên ôn thầm các quy trình thực hành trong tình huống khẩn cấp. Các hành động bắt buộc cần thực hiện trong tình huống khẩn cấp có thể được ghi nhớ qua các câu hỏi sau. Cửa thoát hiểm mở như thế nào? Cầu trượt hoạt động như thế nào, tự động hoặc mở bằng tay? Tay cầm tháo rời cầu trượt ở vị trí nào? Kế hoạch thoát hiểm đường nào? Tư thế an toàn, khẩu lệnh yêu cầu hành khách vào tư thế an toàn và tư thế an toàn như thế nào? Bình chữa cháy ở đâu? Chúng được sử dụng như thế nào? Mặt nạ chống khói,
Đựng trong ngăn chứa nào? Chúng được sử dụng như thế nào? There are three levels of turbulence: light, moderate and severe. The aircraft can be expected or unexpected in post-turbulent duties. Cabin crew check passengers whether they injure or not and give first aid to injured ones if required, then inform purser of the cabin status. The purser then reports to cockpit crew any cabin damages or passengers' injuries. After landing, when aircraft approaches final parking position, or when aircraft parks and brakes, cockpit crew announces, cabin crew disarm slides and cross-check. Cabin crew who are responsible for slide disarming will work in pair, following disarm procedure and report to purser via the interphone system. On A320 or A321, CA4 speaking, slides, door number, disarmed and cross-checked. On A350 or B787, CA8, CA5, CA3 speaking, slides, door number, disarmed and cross-checked. Click the icon to watch the movie. Hai tiếp viên chịu trách nhiệm việc đưa cầu trượt vào chế độ không sẵn sàng, disarm slide, để kiểm tra chéo nhau bằng cách lần lượt đọc quy trình đưa cầu trượt vào chế độ không sẵn sàng, disarm procedure, rồi thực hiện động tác. Pull numbing lever. Install safety pin. Check indicator. Green. Disarm procedure completed. Pull arming lever. Install safety pin. Check indicator green. Disarm procedure completed. Leader speaking slide for disarming crew check. Tiếp viên trưởng sẽ là người chịu trách nhiệm chính trong việc đưa tất cả các cầu trượt. When all the passengers have disembarked, purser will announce via PA, cabin crew, check cabin. All cabin crew will check the cabin, make sure that nothing left, then collect and store those safety equipment that have been used in the flight. After that, cabin crew report to purser via the interphone. On Airbus 320 or Airbus 321, CA4 speaking, cabin check completed. On Airbus 350 or Boeing 787, CA8, CA5, CA3 speaking, cabin check completed. Click the icon to watch the movie. Khi máy bay đậu vào bãi đỗ, đèn hiệu cài dây an toàn sẽ được tắt. Khi nghe tiếng gõ bên ngoài cửa máy bay, tiếp viên trưởng hoặc tiếp viên được phân công sẽ mở cửa máy bay. Seatbelt sign. Off. Slide. Disarm. Cabin pressure. Not flushing. Check outside condition. Roll stop thumbs up. Open the door. Thank you. Tất cả các tiếp viên sẽ phải kiểm tra và chắc chắn hành khách không bỏ quên hành lý khi rời khỏi máy bay. Cabin crew, check cabin. Leader speaking cabin check completed. When aircraft refuels with passengers on board, cabin crew must remain vigilant during fueling. They must keep cockpit crew updated if an emergency case develops during fueling. Cockpit crew will assess and initiate an evacuation if necessary. Click the icon to watch the movie of refueling when passenger remain on board.
Các tiếp viên, nhân viên và hành khách phải được cảnh báo việc tiếp nhiên liệu sẽ diễn ra và hoàn tất. Số lượng tiếp viên có mặt trên máy bay phải bằng với số lượng cửa thoát hiểm chính của khoang khách. Các tiếp viên phải đảm bảo đèn hiệu không hút thuốc và đèn hiệu cài dây an toàn được tắt. Tất cả các lối đi trong khoang khách và lối dẫn ra cửa thoát hiểm đều không bị cản trở. Ít nhất một cửa thoát hiểm chính bên phải phía trước phải mở và có ống lồng hoặc thang đang trong vị trí. Cửa thoát hiểm chính bên phải phía sau phải được đóng và cài cầu trượt ở chế độ sẵn sàng cho đến khi nạp nhiên liệu xong. Thưa quý khách, máy bay của chúng ta đang nạp thêm nhiên liệu. Quý khách vui lòng ngồi yên tại chỗ và tháo dây an toàn. Vì lý do an toàn, yêu cầu quý khách tắt điện thoại di động, các loại máy thu phát sóng và các thiết bị điện tử xách tay. Quý khách lưu ý không bật lửa, không hút thuốc và không sử dụng phòng vệ sinh. Xin cảm ơn sự hợp tác của quý khách. Ladies and gentlemen, our aircraft is now being refilled. Passengers are requested to remain seated with seatbelt unfastened and refrain from using the lavatory. For safety reasons, you are requested to switch off your mobile phones, transmitter devices, and portable electronic equipment. We would like to remind you that smoking is strictly prohibited and flammable materials must not be ignited. Thank you for your cooperation. Thưa chị ạ, máy bay đang nạp dầu ạ. Xin chị vui lòng tắt hết nguồn thiết bị điện tử và tháo dây an toàn ạ. Xin cảm ơn. Nếu tình huống khẩn cấp xảy ra trong quá trình nạp nhiên liệu, người chỉ huy tàu bay hoặc lái phụ sẽ đánh giá tình hình và, nếu cần thiết, thoát hiểm hành khách. Rotating propellers are hazardous, especially as they become invisible when rotating at high speed. The tips of the propellers are usually painted in red or bright orange, so that they are visible when rotating at speed. Care must be taken at all times when moving in vicinity of propeller aircraft, turboprops, especially in the rain or at night. Every propeller should be treated as a working propeller. Cabin crew should keep themselves and their passengers well clear of propellers at all times. Passengers do not allow to disembark while propeller on that side of the aircraft is rotating, or to walk towards the propeller whether it is rotating or stationary. Mèo chạy đấy. Mèo chạy đã rồi. Mèo đây để học bài của trên TV đấy. Mèo chạy để xá rồi. Trong đấy là để xóa đâu? Đâu, không có. Có mẹ không xuống xóa bên dưới nữa. Lại mới định à? Đây mẹ đi xem. Trong này có con mèo nào đâu. Chỉ có một cái này mình không biết được tự mình xóa bên dưới mình tự chỉ có đây này bà đặt mất cái kia của em rồi thì làm sao em chơi được mất có 2 cái mà bây giờ nó học được đáng ngại mua con buồn cười gặp nhau con thì bà đi về thì ai thăm Silent checklist review có câu hỏi nào? Có bao nhiêu cửa thực hiện? Và what's spread for impact? Yeah, what's the break for impact? Tư thế an toàn này. Và vị trí này. Và cabin crew sẽ phải làm gì trong trường hợp mà phi công incapacitated.
As command announced from flight deck when the aircraft experienced unexpected severe turbulence. Copy speaking turbulent cabin crew seated for the all passenger crew fasten seatbelt. Ok. Đây là toàn bộ bài về quy trình về an toàn trong chuyến bay chúng ta sử dụng như thế nào. Tuy nhiên là mình sẽ bóc tách cái phần turbulence và phần silent list ra một video để các bạn để mình có thể tái hiện và xem lại dễ cả phần review and passenger này ra. Cảm ơn chúng ta đã lắng nghe.